Xin chào các bạn. Trong video hôm nay, tôi muốn giải thích tại sao tôi, một người Mã Lai gốc Hoa, nhưng muốn làm YouTube bằng tiếng Việt. Có phải là tôi là gian tiếp của Cục Tình báo Hoa Nam? Đáp án tự nhiên là không phải. Tôi chỉ là vì tiền thôi. Xin các bạn quay tiếp video này. Đầu tiên tôi sẽ giải thích. Thật ra, kế hoạch vốn có của tôi là muốn làm YouTube bằng tiếng Trung, nhưng vì một số lý do tôi phải bỏ qua kế hoạch vốn có của tôi, và sau đó tôi sẽ giải thích tại sao tôi muốn làm YouTube bằng tiếng Việt. Xin các bạn quay tiếp video này. Cảm ơn các bạn. Các bạn thân mến, trong video hồi trước tôi có nói rằng sau khi sự kiện Hồng Kông xảy ra, tôi phán đoán rằng trường đại học của tôi ở Trung Quốc sẽ hết tiền để tuyển dụng tôi nữa. Cho nên từ khi đó tôi mới sinh ra một ý định là muốn làm YouTuber. Tại vì tôi chỉ là có một tấm bằng tiến sĩ khoa triết học, khoa văn, không có giá trị trong thị trường lao động. Cho nên tôi bắt đầu kế hoạch làm YouTuber từ tháng 8 năm 2019. Tuy nhiên, bây giờ nhìn quay lại, tôi rất ngây thơ. Tại vì khi đó tôi nghĩ rằng khi người Trung Quốc và đa số người Hoa hải ngoại đều nhìn thấy sự kiện Hồng Kông càng ngày càng nghiêm trọng, thì họ sẽ giống như tôi, tức là nghĩ rằng trong tương lai Trung Quốc sẽ có vấn đề lớn xảy ra, và cũng sẽ nhận ra ở đằng sau của sự kiện Hồng Kông thực sự có một xu hướng sùng bái ông Tập Cận Bình, và ở đằng sau của xu hướng này thật ra là có một tâm lý đế quốc của người Trung Quốc. Nói chung, tôi tin rằng sự kiện Hồng Kông sẽ khiến người ta thức tỉnh và phán xét bản chất của văn hóa Trung Hoa có vấn đề gì. Tôi không thể phủ định một phần của tôi là theo chủ nghĩa lý tưởng. Điều đó cũng có thể giải thích tại sao tôi hôm nay rơi vào hoàn cảnh khó khăn như vậy. Tôi lối lớn nhất trong cuộc đời tôi chính là tin rằng người Trung Quốc có thể thay đổi. Các bạn ơi, bây giờ tôi miễn phí chia sẻ một đạo lý mà tôi trả giá bằng vô số thời gian mới nhận ra. Chính là trên thế giới này không có ai có thể thay đổi ai. Tất nhiên, đã có nhiều người đã nhận ra đạo lý này, nhưng mà tôi là người ngu ngốc, đầu óc có bệnh, cho nên mới nhận ra đạo lý này muộn thế. Các bạn thân mến, nếu các bạn có coi video hồi trước của tôi thì chắc chắn sẽ biết rằng vấn đề lớn nhất của Trung Quốc mà tôi nhận định chính là tâm lý đế quốc của người Trung Quốc. Tức là tin rằng Trung Quốc là trung tâm thế giới và hoàn toàn không thể đồng ý Trung Quốc có khả năng phạm sai lầm. Chúng ta có thể nhìn thấy điều đó rất rõ ràng trong trường hợp Trung Quốc xử lý vấn đề Covid-19 là như thế nào. Cho nên khi tôi có một kế hoạch làm YouTuber bằng tiếng Trung, tôi có một ý định là rất ngây thơ, tức là tôi hy vọng tôi có thể thay đổi tâm lý đế quốc của người Trung Quốc. Và khi đó trong kế hoạch của tôi, khán giả mục tiêu của tôi là người trẻ của Trung Quốc. Tôi thẳng thắn báo cho các bạn, khi tôi vẫn là một giảng viên ở trường đại học của Trung Quốc, học sinh của tôi rất thích tôi tại vì tôi rất hài hước. Cho nên khi đó tôi có tự tin rằng nếu tôi làm YouTube thì có khả năng cao sẽ hấp dẫn những người tuổi trẻ ở Trung Quốc. Nhưng đó có một khó khăn là người Trung Quốc không lên YouTube. Tôi tin rằng các bạn đều đã biết rằng ở Trung Quốc có tầng lửa, cho nên người Trung Quốc không thể lên Google, lên YouTube, lên Facebook vân vân. Nếu phải lên YouTube, Google, Facebook vân vân, phải dùng VPN. VPN là một loại phần mềm để có thể vượt tầng lửa. Vượt tầng lửa trong tiếng Trung gọi là phan trang, ý là vượt tầng lửa. Khi tôi làm việc ở Trung Quốc, mỗi ngày tôi đều dùng VPN để vượt tầng lửa, để lên Google, YouTube, Facebook vân vân. Cho nên khi tôi làm việc ở Trung Quốc, mỗi ngày tôi đều vi phạm pháp luật. Và khi đó tôi nghĩ rằng học sinh của tôi cũng giống với tôi, tức là mỗi ngày đều dùng VPN. Tại vì họ là sinh viên, tôi nghĩ rằng họ chắc chắn sẽ thắc mắc về thế giới bên ngoài là thế nào. Và trường đại học của tôi là một trường đại học rất nổi tiếng. Học sinh của tôi đều rất thông minh, họ đều là học sinh đứng đầu trên bảng xếp hạng cấp tỉnh, tức là ví dụ top 500 của tỉnh Quảng Đông, top 300 của tỉnh Hồ Nam, top 100 của Tân Cang. Ví dụ như vậy, có thể nói là học sinh của tôi thuộc về tầng lớp ưu tú nhất của Trung Quốc trong tương lai. Nhưng sau đó tôi phát hiện hình như học sinh của tôi không giống với tôi, họ không có dùng VPN để vượt tầng lửa mỗi ngày. Theo sự điều tra của tôi có một học sinh là thường xuyên chém gió với tôi về những thông tin trên YouTube, cho nên tôi giả định rằng học sinh đó
là thường xuyên nhất dùng VPN để lên YouTube. Ok, thế học sinh đó có bao nhiêu thường xuyên lên YouTube? Mỗi 2 tháng mới lên một lần. 2 tháng mới lên một lần YouTube. Hình như lên YouTube là một cái gì đó rất trang trọng và thiêng liêng. Không biết là phải mặc áo vest không? YouTube tôi thấy rồi. Dựa trên quan sát này, tôi thấy tôi muốn thu hút những người tuổi trẻ ở Trung Quốc để quay video tôi là ít khả năng, tại vì ít người lên YouTube. Ok, thì tôi chuyển sang thu hút những người Trung Quốc là sinh sống ở hải ngoại thì sao? Cũng có khó khăn. Đầu tiên, đối với những người Trung Quốc hoặc người Hoa sinh sống ở hải ngoại là không chịu lắng nghe ý kiến phê bình Trung Quốc. Họ không có khả năng trở thành khán giả mục tiêu của tôi, tại vì tôi thích mỉa mai về Trung Quốc. Số 2, đối với những người Trung Quốc hoặc người Hoa sinh sống ở hải ngoại, họ là thích coi người ta phê bình Trung Quốc. Ok, họ có thể là khán giả mục tiêu của tôi. Nhưng có một vấn đề là, thực ra nội dung mà tôi muốn đưa ra đối với đa số của họ là quá đắng, quá cay, quá chua, hoàn toàn không ngon. Tại vì tôi muốn trình bày một số lý thuyết là bộc phúc những vấn đề trong văn hóa Trung Hoa. Nhưng đối với đa số của họ thì họ không thích coi lý thuyết, họ thích coi sự che giấu, đặc biệt là những video che giấu chính phủ Trung Quốc. Họ đặc biệt thích những người YouTuber hình như đang chiến đấu và chống đối chính phủ Trung Quốc. Nhưng tôi không có ý tưởng chiến đấu và chống đối chính phủ Trung Quốc, tại vì Trung Quốc không phải là quốc gia của tôi. Chống đối hay không chống đối chính phủ Trung Quốc, đó là lựa chọn và trách nhiệm của người Trung Quốc. Tôi chỉ lo sợ Trung Quốc sẽ mang ảnh hưởng xấu đến toàn thế giới. Tôi chỉ quan tâm văn hóa Trung Hoa. Cũng có một điều là tôi thẳng thắn báo cho các bạn, thật ra có nhiều người Trung Quốc đang sinh sống ở hải ngoại, họ vẫn có một phần tâm lý đế quốc giống với người Trung Quốc ở bên trong Trung Quốc. Họ không thấy văn hóa Trung Hoa có vấn đề gì, có gì phải thay đổi. Còn tôi thì không phải. Tôi nghĩ rằng nếu người Trung Quốc không phán xét phần tâm lý đế quốc trong nội tâm của mình, thì bất cứ ai làm lãnh đạo nhà nước đều sẽ xuất hiện một lãnh đạo tự quyền quá độ giống với ông Tập Cận Bình bây giờ. Theo tôi, sự xuất hiện của ông Tập Cận Bình chính là hưởng ứng với ước mơ ngầm sâu trong nội tâm của người Trung Quốc. Theo quan sát của tôi, những người Trung Quốc hải ngoại, họ thích coi những video che giấu chính phủ Trung Quốc, phê bình chính phủ Trung Quốc, chính là vì họ đã sinh sống ở nước ngoài, cho nên họ muốn một cảm giác là có thể vượt trội hơn người khác. Tức là tôi rất may mắn tôi đã đi ra ngoài Trung Quốc rồi. Họ rất ngu ngốc, họ vẫn ở Trung Quốc, họ vẫn phải chịu khổ vì chính phủ Trung Quốc, họ vẫn phải bị chính phủ Trung Quốc bắt nạt. Họ ngu ngốc, tôi rất may mắn, yeah. Ví dụ như vậy, cho nên họ có thể vừa phê bình chính phủ Trung Quốc, vừa không thấy văn hóa Trung Hoa có gì phải thay đổi. Hình như cái gì đều là tội lỗi của chính phủ Trung Quốc, họ hoàn toàn không có trách nhiệm. Ok, thì tôi chuyển sang thu hút những người cống kết tâm lý đế quốc của người Trung Quốc thì sao? Tức là giống với tôi, họ cũng thấy văn hóa Trung Hoa có vấn đề, nhưng cũng có khó khăn. Có lẽ các bạn sẽ nghĩ rằng tôi mỉa mai về Trung Quốc quá khắc khe. Xin để tôi báo cho các bạn, so sánh với những người cống kết tâm lý đế quốc của Trung Quốc, đặc biệt là những người ở Đài Loan và Hồng Kông, tôi thật sự là rất nhẹ nhàng rồi. Tôi chỉ từng có nói người Hán là tổ rác, nhưng mà họ nói người Hán là食人族, 两脚羊 và cai rận. 食人族ý là người ăn thịt người, tức là con người ăn con người. Tại vì họ nói rằng mỗi khi Trung Quốc có sự thay đổi vương triều đều có hiện tượng là con người ăn con người, đó cũng là sự thật. 两脚羊 ý là dê hai chân, tức là có ý là một con người giống với một con dê là cho người ta ăn. Cai rận ý là rau người hay là rau dân, cũng có ý là một con người giống như một cây rau cho người ta ăn. Các bạn có thấy chưa? Tôi chỉ nói người Hán là tổ rác, nhẹ nhàng chứ? Họ là nguyên rủa Trung Quốc trong tương lai sẽ sụp đổ và sẽ có bi kịch là con người ăn con người. Tại vì họ muốn Hồng Kông độc lập, họ muốn Đài Loan độc lập, cho nên đối với họ, Trung Quốc càng tức loạn họ càng vui.
và họ cũng sẽ không 100% mãn nguyện với quan điểm tôi. Tại vì tôi vẫn có một phần tình cảm với văn hóa Trung Hoa. Tôi vẫn nói rằng trong văn minh Trung Hoa có một phần tâm lý tu tâm là rất đáng quý trọng. Nhưng đối với họ, hình như tất cả các thứ trong văn minh Trung Hoa đều là Tổ rắc. Thậm chí một số của họ chủ trương lấy tiếng Anh hoặc tiếng Nhật làm quốc ngữ thay vì tiếng Trung. Cũng có một điều quan trọng hơn là tôi không phải là người Hồng Kông, tôi cũng không phải là người Đài Loan. Cho nên đối với họ rất kiên tôi, tại vì họ sợ tôi sẽ khiến họ có ấn tượng tốt đẹp với văn hóa Trung Hoa. Tại vì bây giờ là một thời điểm nhạy cảm, họ muốn độc lập, cho nên họ muốn phân biệt ai là bạn, ai là tỉnh. Đối với họ, tôi là tỉnh, ok? Tại vì tôi vẫn thích văn hóa Trung Hoa, nhưng họ muốn chém tất cả liên hệ với văn hóa Trung Hoa. Bây giờ các bạn đã biết chưa, tôi muốn làm YouTube bằng tiếng Trung. Thực ra, khán giả mục tiêu của tôi thực sự rất ít. Nhưng mà tôi bỏ qua kế hoạch làm YouTube bằng tiếng Trung. Không phải là lý do trực tiếp làm tôi muốn làm YouTube bằng tiếng Việt. Hợp đồng công việc của tôi là kết thúc vào tháng 12 năm 2020. Lý do là vì trường đại học tôi yêu cầu tôi phải quay trở về trường học trong 14 ngày khi tôi vẫn ở Malaysia. 14 ngày chỉ đủ thời gian cách ly thôi. Khi đó vẫn là thời gian phong tỏa. Nếu tôi muốn xuất cảnh, tôi phải nộp tâm cho chính phủ Malaysia. Nếu tôi muốn nhập cảnh Trung Quốc, tôi phải nộp tâm trong chính phủ Trung Quốc. Làm sao mà có khả năng tôi có thể quay trở về trường học trong 14 ngày? Thật ra, nguyên nhân chân chính là trường đại học của tôi hết tiền rồi. Cho nên không chỉ tôi bị sa thải, cũng có một thầy giáo nước Nhật bị sa thải, cũng có một thầy giáo nước Úc bị sa thải. Sau khi tôi bị sa thải, tôi ngay lập tức làm video bằng tiếng Việt. Tại vì tôi đã bị sa thải rồi. Tôi không cần tuân theo quy tắc của hợp đồng công việc tôi. Tức là tôi có thể nói xấu về Trung Quốc rồi. Nhưng khi đó tôi làm YouTube bằng tiếng Việt không phải là có mục đích là muốn làm tiền. Tôi là có hai mục đích. Mục đích thứ nhất là rèn luyện tiếng Việt của tôi. Các bạn thân mến, trước khi Covid-19 bùng nổ, tôi đã có kế hoạch sang Việt Nam sinh sống. Tại vì tôi biết công việc của tôi ở Trung Quốc ít khả năng có thể tiếp tục lâu dài và tôi muốn sinh sống với người thân tôi. Cho nên khi đó tôi đã biết rồi, tôi bắt buộc phải học tiếng Việt. Ok, nếu đến đây có lẽ các bạn sẽ hỏi tôi, thế tại sao bạn không mang người thân của bạn sang Malaysia sinh sống? Tại sao phải sinh sống ở Việt Nam? Tại vì người thân của tôi có công việc ổn định nhưng tôi không có. Tôi thấy tôi không nên gọi là tùng tùng sông, tôi nên gọi là tùng tùng rắc. Tùng tùng rắc, tùng tùng rắc, tùng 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 rắc. Và kế hoạch vốn có của tôi là sang Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh học tiếng Việt. Trong từng của tôi có thể cầm mặt với nhiều bạn bè trên lớp. Ví dụ, Hi Peter, Ellie, Peterson, yeah. Hello, oppa, 감사합니다. Nhưng mà trên thực tế, tôi chỉ có thể học online. Chào em, nghe rõ, ok. Cô đơn quá. Khi tôi bắt đầu làm YouTube bằng tiếng Việt, tôi đã học online 2 tháng rồi. Khi đó tôi chỉ có thể nói tiếng Việt với thầy giáo thôi, cho nên tôi cảm thấy không đủ. Tôi hy vọng có thể rèn luyện tiếng Việt của tôi bằng cách làm YouTube. Nhưng mà sau đó hình như là bắt đầu từ tháng sau, tôi rất ngạc nhiên. Hóa ra có người quay video của tôi. Rất cảm ơn những người ủng hộ tôi, vì các bạn tôi mới có động lực làm tiếp video. Ngoài việc rèn luyện tiếng Việt của tôi cũng có một mục đích khác là tôi sợ bị tẩy chay. Xin các bạn nghe rồi, không cảm thấy bị xúc phạm. Mong các bạn thông cảm và bỏ qua. Tôi biết rằng trong tương lai tôi phải sinh sống ở Việt Nam trong một đoạn thời gian lâu dài. Và tôi cũng phán đoán rằng sớm hay muộn ở Việt Nam sẽ có một tâm lý là muốn tẩy chay Trung Quốc. Tôi không phải là nói trên toàn thế giới chỉ có Việt Nam có tâm lý này. Không phải, ý của tôi là toàn thế giới đều sẽ có tâm lý này. Và tôi cũng không phải là nói người Việt sẽ phát động một vận động tẩy chay Trung Quốc hay là gì. Không phải, ý của tôi là trong tương lai một tâm lý là không thích người Trung Quốc có khả năng cao sẽ càng ngày càng mạnh mẽ. Và tôi đưa ra những video nói về người Trung Quốc, nói về người Hoa. Thật ra là hy vọng video của tôi có thể làm người ta hiểu biết không phải là mỗi người có bối cảnh Trung Hoa đều giống với người Trung Quốc bây giờ. Tất nhiên tôi biết
mỗi ngày đều biết rằng ngày Hoa Việt Nam không giống với ngày Trung Quốc, nhưng mà tôi là ngày Mã Lai Quốc Hoa. Và tôi cũng lo rằng không phải là mỗi ngày đều có thể phân biệt ngày Trung Quốc, ngày Hoa Hải ngoại, ngày Đài Loan, ngày Hồng Kông có khác biệt gì. Tại vì đó là một đoạn lịch sử rất phức tạp. Ok, sau khi tôi làm thêm nhiều video và khán giả của tôi có tăng lên, khiến tôi có thêm động lực tiếp tục làm video. Nhưng tôi có một ý định là muốn kiếm tiền bằng YouTube là đến thời gian gần đây mới có. Tại vì tôi phát hiện tôi không thể tìm được việc làm. Hồi trước tôi nghĩ rằng nếu tiếng Việt của tôi đã đạt được một trình độ nào đó và sau khi sự phong tỏa kết thúc thì sẽ có trung tâm ngoại ngữ tuyển dụng tôi đi dạy tiếng Trung. Nhưng trên thực tế là không có. Cho nên tôi làm YouTube thực sự là không có biện pháp khác nào. Cho nên hy vọng các bạn có thể lý giải tôi, ủng hộ tôi để tôi lấy được thu nhập quảng cáo. Cảm ơn các bạn. Nói đến đây thì như tôi chưa giải thích rõ ràng tại sao tôi phán đoán rằng trong tương lai sẽ có một tâm lý tẩy chay Trung Quốc lây lan đến toàn thế giới và tôi có thể làm được cái gì bằng cách làm video tiếng Việt. Xin các bạn tiếp tục theo dõi kênh của tôi. Tôi sẽ nói về những nội dung đó trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.